Hello, it's me Lanning with Culture Mosaic, VTV International's weekly cultural journal. Right now, it's freezing here in the capital city of Hanoi with cold and strong wind blowing all day. Yet, the cultural atmosphere is no less vibrant, with exciting activities taking place across the country. And we're here to bring you updates on the most outstanding ones. Our headlines come next. Hanoians take the love of music to the streets. Young artists infuse contemporary beats to traditional psalm singing. And Australia meets Asia in wider immersion. As always, we're now starting off with the most major cultural events of the last week. A proposal for the Gucci tunnels to be recognized as a special national relic site has been completed by the Ho Chi Minh City's Department of Culture, Sport and Tourism. Located north of Gucci district and only 70 kilometers from the city center, the intricate tunnel system was built during the height of the war. Stretching over 250 kilometers, the site has become an important tourist attraction. If the proposal is approved, Ho Chi Minh City will have one more special national relic site to add to the Independence Palace. A Spring Flower Festival was held by the Fruit and Vegetable Research Institute on Tuesday, February the 3rd in Hanoi. Various kinds of new and special flower species were introduced at the event. Visitors could also witness cultivation techniques and how the growers control flowering times. A new feature of the opening day is a competition of moth orchid and lilies planted by Vietnamese scientists and farmers. The flower fair is also an opportunity for authorities, researchers, and enterprises to meet and exchange experiences. The event will last until February the 17th. An exhibition showcasing pottery by several contemporary Vietnamese artists kicked off on Sunday at the Heritage Space in Hanoi. Although the exhibit is showcasing modern creations, it aims to capture the essence of the Red River Delta's long-standing pottery tradition. Fine ceramic tableware from classic labels such as T Ceramics and My Ceramics are also on display. In addition, environmentally friendly products created by French painter François Jaloff and Vietnamese designer Bùi Hoa Mai are also highlights of this exhibit. The organizing board expects the exhibition to introduce Vietnamese modern ceramic arts to a wider audience. The exhibit will remain open to the public until March the 30th. A contemporary dance performance named Hanoi Stardust was staged at the Student Art Center in the Belgian city of Leuven on Friday. Hanoi Stardust is the result of a collaboration between German choreographer Arco Renz, 5 soloists from the Vietnam National Opera Ballets, and 2 Vietnamese guests from the independence dance scene. Hanoi Stardust explores the relationship between individuality and uniformity. The performance was a highlight at the last September's East Miss West in Contemporary Dance Festival in Hanoi. The Asian Jazz Orchestra, which incorporates young musicians from Japan and ASEAN countries, is preparing for its debut. This project is the brainchild of the Japan Foundation Center for Cultural Exchange in Vietnam, with the aim of creating an arena for promoting cultural exchange among Asian young artists. A session to find Vietnamese members for the orchestra was held in Hanoi on February the 2nd. Nguyen Hoàng Thiên Ân is one of the Vietnamese candidates at the recruitment event for the Asian Youth Jazz Orchestra. Having studied trumpets for 7 years, Thiên Ân has performed in many domestic and international concerts. He also had the chance to play with famous saxophonist Trần Mạnh Tuấn. Mình bắt đầu học kèn và cũng chơi học trong nhạc viện, rồi học về cổ điển. Và mình biết tới nhạc gia là nhờ chú Trần Mạnh Tuấn khi mà chú lập ra cái Sài Gòn Big Band. Thì nhờ cái Sài Gòn Big Band đó mình mới hiểu hơn về nhạc gia.
và nó không có khuôn khổ và nó ngay ngắn như cổ điển. Nó là một cái thể loại nhạc rất là mở, và nếu mà đánh một bài 10 lần thì nó sẽ khác nhau 10 lần. The improvisational genus of jazz hasn't caught on in Vietnam yet, unfortunately providing little opportunities for many musicians to perform. Nevertheless, the Vietnamese were still appreciated by judges. そうですね。 One candidate showed good piano technique. I think that candidate had a great passion for music. Although his performance has some mistakes, it was still great. いいパフォーマンスを見せてくれたと思っています。みんなして頑張って一緒に I hope that the chosen candidates will try their best to compose new pieces and improve themselves through their participation in the orchestra's activities. 活動を通して The results of the recruitment drive will be announced in early March. The Asian Youth Jazz Orchestra will tour several countries, including Vietnam, offering Vietnamese jazz lovers the chance to enjoy a high-quality show. As a new trend storming to every corner of Vietnam, street music represents the internal soul of not only youngsters, but also the elders. Pedestrians are now familiar with mini shows featuring a variety of music, from Vietnamese traditional music to classical symphonies. Let's meet with Hanoi street artists to learn more about this. It's Sunday afternoon at Lý Thái Tổ Flower Garden near Hoàn Kiếm Lake in Hanoi. The garden is more crowded than usual today because many youngsters are gathering here for a music meeting. They are actually members of Du Ca Đường Phố, or street singing, a street music troupe established in 2011. Such is their exuberance, they don't need a stage, amplifiers or lighting to liven up the park and divert attention from noisy traffic. Mình đã tham gia Du Ca Rừng ngày đầu tiên khi bắt đầu lên kế hoạch. Nó đem lại niềm vui. Thứ hai nữa là mình cảm thấy là mình có đông bạn bè, đồng đội, những người mà cùng làm nên cái không khí này. Tất cả mọi người đều có thể tham gia được, kể cả những người đi đường, những người khách nước ngoài đến, họ cũng có thể tham gia đánh đàn và hát chung với bọn mình. Many of them are members of hopdan.com, one of the largest forums for guitar lovers in Hanoi. Today, let's visit a class for the members, which is taking place at the forum's office. Nguyễn Quang Dũng is an architecture student who has been playing guitar for 4 years and has a special love for music. Có rất nhiều khó khăn phải trải qua trong quá trình tập guitar, nhưng mà chỉ cần đam mê và kiên trì thì có thể đánh được hết, ai cũng có thể chơi được. Có nhiều chuyện trong thời gian trong cuộc sống, nhưng mà mình nghe nhạc thì mình sẽ cảm thấy những cái đấy nó đều tan biến đi hết. Groups of young people playing the guitar and singing have become a common sight around the city, and street singing provides a harmonious pastime for the capital's residents at the weekend.
cảm thấy ở đây mình làm quen được rất là nhiều người và mình thấy rất là vui khi có một cái chương trình ngoại khóa rất là thú vị như vậy. Sometimes the young artists are joined by older ones, such as violinist Tạ Chí Hải, another famous street artist who has been playing on the roads and corners of Hanoi capital. Using some different instruments, he won the love and respect of a large number of people. These mini concerts are also a good chance for participants to meet new people and strengthen their friendships and love for life. And you're tuning into Culture Mosaic, our weekly journal featuring the rich cultural diversity of Vietnam and vibrant international cultural events happening around the country. We hope to become the bridge connecting artists and the words with our viewers out there. So don't go away, we have a lot more in this week's installment coming for you in just a moment. Some singing only gained the attention of general audiences a couple of years ago, compared with other traditional music genres, which were well preserved for decades. One of the latest efforts to bring some singing to a broader audience, especially younger generations, was made by a group of young artists of various music genres, including hip-hop, breakdance, and world music. On the mic this week, we have a chat with a young singer, a member of Hanoi Sim Club, where the idea was first inaugurated. A recent singing show at the Hanoi Opera House entitled Some and Life surprised local audiences. The set featured Hanoi streets in the early 20th century and singing, a traditional music genre usually performed by poor and disadvantaged people, alongside hip-hop, popping, beatboxing, contemporary dance, and world music. Xin chào nghệ sĩ Khương Cường. Xuất phát từ đâu mà anh lại có ý tưởng kết hợp giữa nghệ thuật truyền thống là hát sẩm với những cái thể loại nghệ thuật đương đại? Thực ra thì Khương Cường chỉ muốn đó là một cái cuộc thử nghiệm. Mình thấy sẩm nó quá hay, ngay từ trong cái đề tài, cái chủ đề của sẩm. Thứ hai là trong âm nhạc, những cái rhythm, những cái tiết tấu nó quá hay thì Khương Cường chỉ muốn là bạn bè của mình cũng nhìn hát sẩm giống như là một cái kho thực sự đó là một cái kho vàng chất liệu về âm nhạc dân gian mà qua hàng rất nhiều trăm năm mà chúng ta mới có để có thể lấy ra và có thể sử dụng và các bạn có thể ngẫu hứng và sáng tác. Thì biết đâu đó ở trong tương lai sẩm nó lại có được nhiều hơn những cái người nghệ sĩ nữa và những cái nhà sáng tạo, những người sáng tác nữa sử dụng sẩm để cho các tác phẩm của họ. Thì thông qua những cái việc sáng tạo liên tục như vậy thì Khương Cường nghĩ rằng là sẩm càng ngày nó sẽ càng phong phú và đa dạng hơn. Làm như thế nào để có thể kết hợp được những cái thể loại, nếu mà chỉ mới nghe thôi thì sẽ thấy hầu như là rất là khó để tìm ra được những điểm chung. Nhiều người nghĩ rằng là một cái thể loại âm nhạc du nhập từ các nước phương Tây như là hip hop nó rất là trẻ. Các bạn trẻ thường nghe hip hop rất nhiều, mà có nhiều bạn thì dị ứng, thì dùng cái từ dị ứng với những cái âm nhạc dân gian. Nếu mà chúng ta có một cái nhìn mang tính chất khám phá, mang tính chất là chúng ta tìm những cái sáng tạo của họ, thì chúng ta không khó lắm để tìm thấy những cái điểm chung của hai cái loại hình nghệ thuật này. Một bên là sẩm, một bên là hip hop. Thì một bên là âm nhạc là phải nói là một cái văn hóa đường phố của Việt Nam. Những anh sẩm và những cái gia đình sẩm là những người mang âm nhạc ra bên ngoài cái khán phòng. Họ sống ở những ngã ba, bãi chợ Sân Đình, nơi mà có rất nhiều người. Ngã ba đường là họ ngồi họ hát, thì họ dùng âm nhạc để họ chia sẻ, giải bày và muốn cho mọi người được nghe âm nhạc, và họ sống bằng cái nghề đó. Thì ở bên kia quả địa cầu có những cái văn hóa đường phố
Các bạn ấy sống một cách rất là đời. Hay nhất ở trong cái văn hóa đường phố có thể nói đến đó là cái sự ngẫu hứng, cái tính ngẫu hứng và cái tính thức thời. Thì ở trong Sẩm nó có cái tính thức thời vô cùng. Ví dụ như anh Sẩm thấy hai cái bà kia đi chợ về thì chắc đã biết ngay là bài này sẽ thích thơ Nguyễn Bính, sẽ hát những cái bài thơ của Nguyễn Bính. Hay là thấy cái cô nàng kia xinh xinh thì lại hát một cái câu là để gạo cái cô gái để cho cái anh chàng kia nghe sẽ cảm thấy rất là thích thú. Khi chúng ta nhìn sâu hơn, như là tự mình phân tích kỹ hơn về cái nhịp điệu thì rõ ràng là nó quá tương đồng đi, bởi vì là nó ở đường phố cho nên những cái nhịp điệu thường là nó rất là sôi nổi. Những anh hip hop thì khi nhảy các anh cứ nhún như này, thì anh Sẩm cũng giữa dải không gai chúng anh nghĩ rằng cây thì giữa dải nó không gai. Cái nhịp điệu của nó rất là hòa quyện vào nhau. Thì đó là lý do mà tại sao mà mình khi mà mình giới thiệu Sẩm với các bạn thì thấy là rất là hay và các bạn thì có thể ngẫu hứng ngay được. Bất cứ một cái thể loại nhạc nào đấy thì nó đều có giai điệu của nó, và cái bộ môn popping nó hay ở cái chỗ là nhạc nào mình cũng có thể nhảy, bất cứ có một cái tiếng động, như kiểu là bây giờ mình vỗ tay hoặc là mình làm một cái điệu gì ấy, hay là tất cả những tiếng xe máy hay là tiếng rít gió thì popping đều thể hiện qua những tiếng nhạc đấy. Kiên nghe thử cái trống của Sẩm nó rất là khác các trống khác. Thì ví dụ như là Kiên đã ngồi nghe phân tích thì cái nhịp của Sẩm nó rất là đặc biệt. Ví dụ như là nó chỉ là, nhưng mà rất là hay, nó tạo thành, nó chỉ là những cái tiếng kẹp gõ này, xong rồi hoặc là cái trống như ở trống cơm. Thì nó ra một cái style rất là khác, mà trên thế giới thì đa số người ta làm R&B, hip hop hay là house hay là nhạc sàn rất nhiều, nhưng mà mình chơi một cái đấy thì nó lại vừa mang được cả cái tính chất dân tộc của chính mình mà lại có được cả màu sắc hiện đại. Khi mình đi giao lưu với các bạn, mình sâu những cái đấy ra thì người ta sẽ thấy là không có, và người ta sẽ thấy rất là hay, và người ta đánh giá rất cao là mình có cả cái gốc của dân gian của mình. Mình xem anh quyết chơi trò hãy khóa chứ lòng thèm chơi trò thì hoàn tệ. Có thể dễ dàng nhận thấy là những nghệ sĩ cùng anh biểu diễn trong chương trình Sẩm và Đời đều là những bạn với tuổi đời cũng rất là trẻ. Vậy thì anh làm như thế nào để có thể truyền được cảm hứng và thu hút được các bạn ấy đến gần với Sẩm như vậy? Mình chỉ truyền cái cảm hứng Sẩm này cho những người đồng nghiệp hay là những người bạn nghề hay là những người biểu diễn, để cho Sẩm nó có cơ hội được vang lên nhiều hơn. Đầu mọi người chỉ hình dung là văn hóa dân gian chung chung thôi, cái gì đó là mang chất liệu dân gian hay là truyền thống, chứ mọi người chưa có phân biệt rạch ròi là chèo là như thế nào, Sẩm là ra sao, hay là hát văn là ra sao, nhiều khi bị nhầm lẫn. Nhưng mà mình muốn mọi người khi mà đã sáng tạo thì họ đặt một cái nhìn sâu hơn, hiểu hơn, thì họ sẽ có những cái tác phẩm nó thực sự có cái chất riêng và ở trong đó nhiều hơn. Mình thấy rằng là làm việc với các bạn đó, các bạn ấy rất là sáng tạo, giống như là Cường làm việc với Hà Linh, Cường rất là yêu mến Hà Linh, bởi vì là cô ấy phải nói là có một cái điên gì đó của người nghệ sĩ ở trong người. Cái điên này nó xuất phát từ cái óc sáng tạo rất là nhiều. Minh Kiên cũng thế, lúc nào cũng cố gắng để tập luyện cái miệng làm sao để tạo ra những cái nhịp mà nó khó, nó phức tạp. Bạn Hoa Đức Công, bạn ấy nhảy, bạn ấy cũng rất là sáng tạo. Thì Khương Cường không có cái gì thì ngoài hết là mang Sẩm ra mà giới thiệu với họ thôi, thì là tự nhiên là họ sẽ mê, là vì Sẩm thôi, chứ không phải vì mình nói hay hay là vì mình phải khoe gì. Bản thân Sẩm nó đã hay quá rồi. Có thể đối với nhiều người thì sự thể nghiệm này là một sự sáng tạo còn được khuyến khích, thế nhưng mà có thể với không ít những người khác thì họ nhận xét
nó có thể là một sự lai căng. Anh đã bao giờ vấp phải những cái luồng ý kiến như thế chưa ạ? Chắc chắn là phải nói là rất là thường xuyên có một cái sự xung đột nào đó giữa hai phía. Một phía là muốn bảo vệ nguyên gốc theo kiểu cổ điển, một phía nữa thì bảo là phải làm mới đi. Thực ra cả hai đều không nhận ra. Thực ra họ đều là đóng góp vào trong lịch sử và cả hai họ đều chảy trong chung một cái dòng chảy của văn hóa. Nếu như mà chúng ta không có những cái bài bản cổ thì làm sao mà chúng ta biết được là Sẩm nó có những cái tinh hoa như vậy. Nhưng mà nếu mà chúng ta chỉ có như thế thôi thì liệu 10 năm nữa, 20 năm nữa, bởi vì Sẩm nó đã có lịch sử mấy trăm năm rồi, thế thì 1, 2, 300 năm nữa thì những người ta nghe những cái kiểu nhạc như thế thì liệu người ta còn cảm nhận được như bây giờ là chúng ta đang cảm nhận thơ Nguyễn Bính nó rất là gần. Nam Trần Tuấn Khải cách 6, 7, 80 năm nhưng mà cũng rất gần. Nhưng nếu vài trăm năm nữa thì làm sao mà hiểu nổi. Chúng ta cần có một cái sự sáng tạo mới mà đôi khi người ngày nay có thể ném đá vào nó, có thể đập cho nó tan tành ra, nhưng biết đâu người tương lai lại đón nhận. Rõ ràng nó là lịch sử và nó sẽ là một cái dòng chảy văn hóa tiếp diễn. Cho nên nếu như có ai đó ở thế hệ 9X, ở thế hệ 2000 chẳng hạn mà lại ngồi để sáng tác Sẩm thì Hưng Cường nghĩ là đó là một cái điều phải thực sự động viên và khuyến khích, bởi vì họ đã tiếp nhận cái văn hóa đó và bây giờ là của họ. Một lần nữa xin được cảm ơn nghệ sĩ Hưng Cường với những chia sẻ vừa rồi của anh và xin chúc cho anh cùng nhóm Sẩm Hàn Hành cũng như những người bạn trẻ đã liều lĩnh cùng anh trong những cái thử nghiệm mới với nghệ thuật hát Sẩm sẽ gặt hái được nhiều thành công và nhiều sự đón nhận của khán giả. Xin cảm ơn anh. New fellows have joined writers from across the Asia-Pacific and collaborative residences and public events in Vietnam as part of the next installment of the Writers Immersion Culture Exchange Program. This event, which features the most distinguished topics of contemporary literature, will discuss the vitality of writing around the world today. If you are a writing lover, join it now. The Writers Immersion Culture Exchange Program, or RISE, has gathered 12 distinguished authors from Australia, Vietnam, and other Asian countries. The program focused on writers and writing and is funded by the copyright agency Cultural Fund. Nguyễn Bảo Trân, a well-known poet and editor at Vietnam Television, is representing Vietnam. Buồn vui thoát đã cũ càng, lòng tay sắp ngược, thời gian rối bời. For her, this event offers a chance to know more about international friends, the literature and culture. Chúng tôi có một tuần ở Hội An để trao đổi những cái sáng tác mới của mình, đọc những sáng tác mới của mình trước mọi người và lắng nghe những ý kiến đóng góp từ mọi người. Chúng tôi chia sẻ những kinh nghiệm viết lách, những kinh nghiệm sống, những quan điểm về cuộc sống và phản ánh qua câu chuyện cũng như là qua sáng tác. And I think that's what's been the best thing about the workshop is people of different ages, different cultures coming together. And then something like this event is where we all present the work. David Carlin is an essayist and memoirist and works as an associate professor at RMIT University in Australia. He and his colleague Joanne Lin from the Philippines have been discussing contemporary approaches to nonfiction. This was one of 3 workshops, with the other 2 focusing on fiction and poetry. Non-fiction writing can contain some small stories, but also some philosophy. Joanna and myself, we've never given a workshop together before, so we have different ideas and different approaches. As for me, it helped me be able to write something that I've been struggling with for the past year. And so this leg of the RISE project allows us to reach out to the community and give back to Hanoi, the Hanoi writers, what we can share in terms of the writing craft. Relations between Vietnam and Australia have witnessed significant achievements in many fields, such as politics, economics, art, and education. However, cooperation in literature remains restricted. They both hold potential in literature-related majors such as communications, creative writing, journalism, and publishing.
As the two nations belong to the Asia-Pacific region, more should be done to connect regional literature. Australian and Asian writers now have the chance to get closer to each other through Writer Immersion Culture Exchange Program, which is held for the first time in Vietnam. The event kickstarted with a sideline workshops which focuses on specific approaches to contemporary literature genres. Anh is a student majoring in linguistics. Today, he is visiting the National Library to look for books about Australian contemporary literature. However, his luck seems to be out. Là một sinh viên theo ngành ngôn ngữ, em có mong muốn là được tìm hiểu được tất cả các nền văn học trên thế giới, trong đó có văn học Úc. Tuy nhiên là các tác phẩm này xuất hiện ở Việt Nam còn khá ít, đặc biệt là các tác phẩm đương đại, chủ yếu là các bản dịch. However, this reciprocal culture exchange and immersion project will foster connections between Australian and Asian writers and writing, providing a solid framework for intercultural dialogue that will benefit all. It was really important for us to do our first event of this 3-year funding that we have for this RISE program in Vietnam, so that we could learn and understand more about Vietnam culture. Students are here is so that they can participate in community events, so they're giving quite freely of their time. But they also get to meet some very important people, some very talented people, and they get to speak with them and learn from them. The program aims to contribute to an Asia-Pacific community of writers, sparking networks and connections, and raising the professional profile of writers across the region. It also provides a solid framework for intercultural dialogue that is underpinned by the principles of mutual respect and a desire for genuine reciprocity. The love for literature of international writers has also wrapped up this edition of Culture Mosaic. As always, feel free to contact us at culturemosaic@vtv.vn with any comments and suggestions you may have, or to tell us about any cultural events you've been to with your own videos as well. You can watch repeats of our program online at vtv4.vn and youtube.com/vtv4go. Thank you so much for watching. This is Lenang and goodbye for now.